bông hoa, rễ, hoa lá, lá cây, cây trúc. Trúc TR giúp gì ạ? Chúc mừng sinh nhật FC Online. Xin chào, mình là Phúc Du và xin được chúc FC Online một sinh nhật 6 tuổi thật là vui vẻ. Và mong là trong tương lai FC Online sẽ có thật nhiều sự phát triển, thật nhiều bản cập nhật và luôn là sân chơi dành cho những người yêu game, yêu bóng đá và yêu được có những giây phút giải trí bên những người anh em tri kỷ của mình. Đừng quên rằng 30 tháng 6 này tại Hà Nội chúng ta sẽ có buổi offline sinh nhật 6 tuổi FC Online. Mong được gặp tất cả mọi người ở đấy. Hẹn gặp lại mọi người trong ngày gần nhất nhé. Happy birthday FC Online. Và nhân dịp FC Online sắp tới là sinh nhật 65 tuổi, mình chúc cho FC Online sẽ ngày càng phát triển và lớn mạnh. Và chúc cho FC Online một sinh nhật thật là bùng nổ. Happy birthday! Về phần mình thì mình xin gửi lời cảm ơn tới FC Online. Thì chắc là mọi người biết rồi, để có được ngày hôm nay thì phần lớn rất là nhiều, đó là cái duyên giữa mình và trò chơi này. Và rất là hy vọng nhà phát hành, những anh em game thủ, những anh em cộng đồng đam mê trò chơi này sẽ ngày một phát triển hơn nữa, để cho chúng ta sẽ trở thành một trong những cộng đồng game số 1. Happy birthday! Qua đây thì tôi cũng gửi lời chúc cho FC Online một tuổi mới thật nhiều sự phát triển, thật nhiều những thành công hơn nữa trong quãng thời gian tiếp theo. Rồi, và chúc cho các user của FC Online sẽ có thật nhiều quà trong đợt sinh nhật lần này, và chúc các bạn sẽ luôn luôn đồng hành cùng với FC Online trong những chặng đường sắp tới. Thank you. Happy birthday. Hôm nay là sinh nhật. Hello, xin chào mọi người, mình là TNT và đây là Snake của mình đến từ Refund Gaming. Và hôm nay bọn mình sẽ gửi lời chúc mừng sinh nhật thật sự là chân thành của mình đến FC Online. Chúc mừng sinh nhật FC Online 6 năm 6 tuổi, tri kỷ luôn á, giống như bọn mình. Sir, tin FC Online. Chúc mừng sinh nhật 6 tuổi FC Online, chúng tôi có rất nhiều kỷ niệm đẹp đúng không? À, rồi. Nào, ok, này lại sinh nhật năm nay có vui không ạ? Rất là vui. FC Online 6 năm tri kỷ, chúng tôi đã tìm ra được tri kỷ của FC là những năm tiếp theo tôi vẫn có cơ hội đứng đây và cùng FC Online tạo nên một năm thật là hoành tráng và bùng nổ. Yeah, xin chúc cho FC Online sẽ ngày càng phát triển và trở thành đội chơi bóng đá số 1 không chỉ ở Việt Nam mà còn tất cả các nơi trên thế giới. FC Online, nhờ FC Online chúng ta đã trở thành tri kỷ trong tựa game này. Và hãy nhớ ngày hôm nay là chúc mừng sinh nhật FC Online 6 tuổi. Chúc FC Online ngày càng phát triển cũng như là cộng đồng lúc nào cũng văn minh, lịch sự hơn. Và mong là FC Online sẽ càng ngày càng cho ra những cái sự kiện để anh em tôi có thể trải nghiệm thêm những cái sự kiện mới cũng như là những cái thẻ mới, những cái tính năng mới nữa. Cảm ơn FC Online. Happy birthday! Yes, sir! Yes, sir! I love FC Online! I love FC Online! Yes, sir! Hôm nay mình quay nhân dịp gì không ạ? Hôm nay là sinh nhật 6 tuổi của FC Online đúng không? Dạ đúng rồi! Chúc FC Online tuổi mới thành công hơn, có nhiều sân chơi bổ ích hấp dẫn hơn, nhiều giải đấu hơn, và các tuyển thủ cũng như các đội tuyển Việt Nam sẽ thành công hơn ở tuổi thứ 6 của game này. Một cây làm trở nên hòn, ba cây trụ lại nên hòn núi cao. Bình luận viên Phước Phở, Quỳnh Sinh Yêu, Châu Quỳ, chúc mừng sinh nhật FC Online. Cảm ơn FC Online vì đã tạo ra một cộng đồng để chúng tôi có thể gắn kết với nhau và chia sẻ những niềm vui với nhau trên sóng live stream cũng như là sóng của FC Online. Hãy đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình này nhé. Cảm ơn FC Online. Chúc mừng sinh nhật FC Online 6 tuổi nha. FC Online đã đi một hành trình rất là dài rồi. Bây giờ tôi nghĩ là FC Online không còn là một tựa game thông thường nữa rồi, mà đó là nơi kết nối tọa mãn đam mê của tất cả mọi người đam mê bóng đá. Thì hành trình tới tôi mong rằng FC Online sẽ phát triển hơn nữa, mạnh mẽ, tạo cho anh em rất nhiều cảm xúc tuyệt vời, tọa mãn đam mê bóng đá của tất cả anh em. Happy birthday FC Online 6 tuổi nha. Chúc mừng sinh nhật FC Online Việt Nam. Tuổi mới chúc cho bạn sẽ có thật nhiều thành công, có thêm những người chơi mới này, và đặc biệt là hãy ra mắt những cái sự kiện thật là nóng bỏng để cho mọi người có thể săn được những con hàng ngon nhất nha. Chúc mừng sinh nhật 6 tuổi FC Online Việt Nam. Trải qua 6 năm bên nhau rồi đúng không nào? Và đã là 6 năm một chặng đường rất dài thì có thể gọi nhau là tri kỷ được rồi. Sang năm thứ 7, tuổi thứ 7 đầy ma thuật. Chúc cho các huấn luyện viên của FC Online sẽ luôn luôn có những niềm vui với tựa game này. Đập thẻ thì sẽ lên, mà đá rành thì toàn thắng nha. Hello, xin chào tất cả mọi người, và mình là Thanh Hoa. Thì mới đây mà đã 6 năm kể từ ngày FC Online lần đầu tiên ra mắt, và
FC Online đã gắn bó với mình từ cái thời rất là lâu ha, từ những cái ngày đầu tiên mình còn ngồi trên ghế nhà trường, mình còn đang là một thằng sinh viên, sau đó tốt nghiệp đi làm và tới bây giờ vẫn còn gắn bó tiếp tục với FC Online. Và đây cũng thể nói là cái gì cũng có thể không có nhưng FC Online chắc chắn là không, và đây cũng nhiều người chia kỷ thực sự đối với mình trong cuộc sống luôn. Và dĩ nhiên nhân dịp sinh nhật này thì cũng gửi lời chúc đến toàn bộ cộng đồng mà FC Online sẽ được nhiều may mắn hơn, sẽ mở thẻ được nhiều quà hiếm hơn, chơi game thì thắng nhiều hơn rõ ràng ha, và nâng cấp thì cũng sẽ dễ lên, và chúc FC Online ngày càng phát triển hơn rất là nhiều. Một lần nữa xin cảm ơn FC Online đã tạo ra cái cộng đồng rất là tuyệt vời và đã tạo ra một thành hòa có thể cống hiến hết sức mình cho FC Online ngày hôm nay. Cảm ơn rất là nhiều. Okay, xin chào mọi người, mình là Ibirot, và thấm thác thì 6 năm đã trôi qua thì ban đầu là mình chỉ là một người chơi game bình thường thôi, nhưng mà cùng với FC Online thì không ngờ mình đã trở thành một nhà sáng tạo nội dung. Và rất là vui khi được cùng FC Online thực hiện được nhiều series video gửi đến cho mọi người. Và nhân dịp sinh nhật 6 tuổi thì mình xin chúc cho FC Online ngày càng phát triển, có cộng đồng lớn mạnh và đạt được nhiều thành công trong tương lai hơn nữa. Chào mọi người, mình là Phúc Zola. Nhân thật, chưa gì mà mình cũng được đồng hành cùng game gần 6 năm rồi anh em ạ. Phải nói FC Online bây giờ đối với mình ấy, nó giống như là một người bạn tri kỷ gắn bó trong cuộc sống hàng ngày vậy. Và sắp tới đây sẽ là sinh nhật lần thứ 6 của FC Online. Nhân dịp này, mình xin chúc cho FC Online sẽ càng ngày càng phát triển hơn, ra thêm nhiều mùa thẻ hơn, ra thêm nhiều chế độ chơi hơn, cũng như là sẽ có nhiều cái hoạt động offline hơn nữa. Và chúc mừng sinh nhật của FC Online nhé. Chúc mừng sinh nhật FC Online 6 năm tri kỷ, anh ý từng trận bóng. Yeah!